Xin chào bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Giải mã tâm lý hành vi, nơi chúng ta chuyên bóc trần những chiêu trò của não bộ để rồi nhận ra, hóa ra mình cũng bị y chang như vậy mà mình cứ tưởng là mình rất lý trí. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nói về một hiệu ứng mà gần như ai cũng mắc nhưng mà ít ai lại chịu nhận, đó là tâm lý đám đông. Nói nôm na ấy thì đó là thấy người ta làm thì mình cũng làm, thấy người ta thích ấy thì mình cũng cố thích theo. Để tôi hỏi bạn vài câu cho nó nhanh này. Bạn đã từng thấy một quán ăn xếp hàng dài, chưa biết nó ngon dở ra sao, nhưng mà trong đầu thì tự nhiên lại xuất hiện lên một cái suy nghĩ rằng là đông như vậy thì chắc chắn là quán này phải ngon lắm. Rồi thì cũng lặng lẽ chui vô xếp hàng, dù bình thường chúng ta rất lười để chờ đợi. Hay là bạn đã từng thấy cả hội bạn nói về một bộ phim. Lúc đầu thì có vẻ như là bạn sẽ không hứng thú đâu nhá, nhưng mà vài hôm sau lại lốc cốc ra rạp, chỉ để coi cho biết, mai mốt người ta nói còn biết đường mà gật gù. Hoặc là bạn đã từng thấy bạn bè đầu tư chứng khoán, kiếm tiền trên YouTube gì đó. Ban đầu thì bạn phán một câu xanh dờn: thôi, mấy cái đó ảo lắm, tao sợ lắm. Nhưng một thời gian sau, nhìn ai cũng khoe lãi này, thì bạn bắt đầu lại ngứa tay. Hay là mình cũng thử chút cho nó đỡ tụt hậu. Nếu như bạn gật đầu với ít nhất một trong ba cái điều trên ấy, thì xin chúc mừng bạn. Bạn đang ngồi chung xe tâm lý đám đông với vô số người khác. Và tất nhiên thì trong đó có cả tôi. Tâm lý đám đông là khi chúng ta có xu hướng tin theo, làm theo, mua theo hay là chọn theo số đông, chỉ vì chúng ta thấy ai cũng như vậy, chứ không hẳn là vì mình đã suy nghĩ kỹ. Bộ não của chúng ta thì nó có một cái niềm tin ngầm rất là ngộ luôn các bạn nhé. Nhiều người làm vậy chắc chắn là không sai được đâu. Nghe thì cũng có vẻ hợp lý, nhưng vấn đề ấy là đám đông sai rất nhiều lần trong lịch sử. Ví dụ như trong đời sống hàng ngày, hiệu ứng này nhìn đâu chúng ta cũng thấy. Bạn đi dọc một con đường ấy, khi mà thấy hai quán phở nhá, một quán đông nghịt người này, một quán thì vắng như lòng người lúc cuối tháng, thì 90% các bạn là khả năng sẽ chọn cái quán đông. Dù là bạn chưa biết cái hương vị, vệ sinh rồi thái độ phục vụ của người ta ra sao, nhưng mà trong đầu của chúng ta đã xuất hiện lên một cái câu: đông vậy chắc chắn là ngon. Rồi thì cũng có những cái hôm ăn xong chúng ta phải thở dài: thì nó cũng bình thường, chắc là tại mình xếp hàng lâu nên là thấy nó ngon. Hay là trên mạng xã hội ấy, tâm lý đám đông còn được bung lụa mạnh hơn. Lúc đầu thì bạn thấy một cái trend nhảy nhót hay là làm gì đó nó hơi vô lý thì chúng ta lắc đầu: trời ơi, nhảm nhí quá. Nhưng mà rồi thì chúng ta thấy thêm vài chục người làm, vài trăm nghìn lượt xem, vài triệu like. Đến lần thứ 10 xem lại thì tự nhiên trong đầu của bạn đã bật ra suy nghĩ: hay là mình cũng thử một cái cho nó vui ha. Thế thì là từ cái chỗ không thích ấy, bạn cũng làm chỉ vì không muốn đứng ngoài cuộc chơi. Chuyện mua sắm thì thôi khỏi nói. Tới mấy cái dịp sale mùng 8 tháng 3 này hay là 20 tháng 10 đúng không? Cả thế giới online như là phát sốt luôn. Ai cũng khoe giỏ hàng, khoe deal hời, khoe mã giảm giá. Bạn thì vốn chẳng định mua gì, nhưng mà thấy người ta đua nhau khoe đơn hàng, tự nhiên thì cái cảm giác không mua ấy, nó là thua. Bạn đã mở ngay cái app thử ngó chơi một tí, nhưng mà 5 phút sau thôi thì giỏ hàng đã đầy ắp những cái thứ mà 3 ngày trước ấy, bạn thậm chí còn không biết nó tồn tại. Nhưng mà thôi, ai cũng mua mà, mình không mua thì kỳ lắm. Rồi là chuyện chọn ngành chọn nghề nữa. Có những cái giai đoạn thì vài ngành được gọi là hot, rồi là lương cao, rồi nào là tương lai sáng rực rỡ. Cả lớp cả trường nhao nhao đăng ký một nhóm ngành giống nhau. Nhiều bạn thật sự không hiểu mình có hợp hay không, nhưng mà chỉ nghĩ đơn giản đó là tụi nó đăng ký ngành đó hết rồi, nếu như mà mình lỡ chọn ngành khác ấy, thì mai mốt lạc bầy thì sao. Vài năm sau đi học thì đi làm mới nhận ra là hình như là mình không có hợp. Nhưng mà lỡ rồi, chót đâm lao thì phải theo lao thôi. Hoặc là ngay cả việc mà chúng ta tạo dư luận, tâm lý đám đông cũng rất là mạnh. Bạn thấy một ai đó bị chỉ trích dữ dội trên mạng xã hội ấy, thì ban đầu ấy, bạn chẳng rõ chuyện gì, nhưng mà vì là quá nhiều bài phốt, quá nhiều người bình luận ném đá, thì bạn đã dễ dàng kết luận rằng chắc người này là sai thật rồi. Thậm chí là chúng ta còn share thêm để comment thêm, dù là mình chưa bao giờ tận mắt thấy hay là mình chưa kiểm chứng rõ ràng. Nghe tới đây thì có thể là bạn nghĩ thì đời thường nó như vậy, nhưng mà chắc chắn là lịch sử thì nó sẽ lý trí hơn. Mà không đâu các bạn nhá. Lịch sử nhân loại ấy, nó có những cái màn lên đồng tập thể nó còn khủng khiếp hơn rất là nhiều. Và tất cả cũng bắt đầu từ cái tâm lý đám đông giống hệt như chúng ta bây giờ. Chỉ là nó ở cái quy mô lớn hơn thôi.
Rồi, bây giờ thì hãy quay lại châu Âu đầu Thế chiến thứ nhất vào năm 1914. Khi mà cuộc chiến tranh bùng nổ, tại nhiều thành phố lớn như là ở Đức, ở Anh, ở Pháp thì người dân đổ ra đường trong cái tâm trạng hừng hực. Ở Đức thì người ta gọi đó là cái tinh thần tháng 8 năm 1914. Đám đông vẫy cờ rồi hát hò rồi hò reo tiễn những đoàn lính lên đường ra trận như là đi lễ hội. Nhiều thanh niên còn hăng hái tình nguyện nhập ngũ. Một phần ấy là vì tình yêu nước, nhưng mà một phần rất lớn đó là vì thấy xung quanh mình ai cũng đi, không đi thì quá là kỳ. Tâm lý đám đông biến chiến tranh, một chuyện cực kỳ kinh khủng, thành một cái thứ gì đó lãng mạn, anh hùng. Ai ngờ vài tháng đó kéo dài hơn 4 năm, để lại hàng chục triệu người chết. Đám đông lúc đầu có vẻ là rất phấn khích, nhưng mà càng về sau ấy thì chỉ còn lại một châu Âu kiệt quệ mà thôi. Rồi sau Thế chiến thứ nhất, tại Đức lại xuất hiện một cái ví dụ khác cực kỳ điển hình, đó là đám đông đi theo Hitler. Trong các cuộc meeting của Đức Quốc xã ấy, thì hàng trăm nghìn người mặc đồng phục rồi giơ tay chào, hô vang khẩu hiệu trong không khí đầy cờ xí, nhạc hành khúc, ánh đèn và biểu tượng. Khi bạn đứng giữa một cái biển người ấy thì rất khó để có thể giữ được cái đầu lạnh luôn. Bạn nhìn xung quanh thấy ai ai cũng tin, rồi ai ai cũng tung hô chắc là đúng. Thì cái tâm lý đám đông và tuyên truyền đã khiến cho cả một dân tộc bị dẫn dắt đi rất là xa, tới mức chấp nhận những chính sách cực đoan, phân biệt chủng tộc, rồi cuối cùng là chiến tranh diệt chủng. Đó là một những ví dụ cực đoan nhất về việc đi theo đám đông có thể nguy hiểm đến mức nào. Damn you! Không chỉ trong chiến tranh hay là chính trị, trong kinh tế cũng có những cơn điên tập thể rất nổi tiếng. Một trong số đó là cơn sốt hoa tulip ở Hà Lan hồi thế kỷ 17. Lúc ấy thì hoa tulip là một cái món đồ chơi vô cùng sang chảnh mới mẻ. Từ chỗ là thú vui của giới nhà giàu, người ta bắt đầu đi mua bán lại củ hoa như một kênh đầu tư. Lúc này thì giá tulip tăng vù vù luôn. Càng nhiều người lời đậm, càng nhiều người la vào, từ thương gia, quý tộc đến cả những người giúp việc. Có những củ hoa được bán với cái giá tương đương cả một căn nhà. Nghe chừng nó giống như là coin với chứng khoán thời này phải không các bạn? Nhưng mà cho tới một ngày ấy, chẳng còn ai muốn mua ở giá cao nữa. Rồi tiếp theo là một cú ngã kinh điển khác thuộc về một nhân vật mà ai cũng biết, Isaac Newton. Đây là một ông tổ cơ học, cha đẻ định luật vạn vật hấp dẫn, một trong những bộ óc vĩ đại nhất lịch sử. Thế mà ngay cả Newton cũng đã bị từng cuốn vào một bong bóng tài chính gọi là sao si bubble. Ngay từ đầu ông đầu tư, lời to, bán ra đúng lúc. Nhưng mà sau đó, thấy giá cổ phiếu tiếp tục tăng, thấy ai cũng giàu lên nhờ nó, thì Newton không chịu nổi cám dỗ của đám đông. Ông đã nhảy vào ở một cái giá rất là cao. Và rồi bong bóng vỡ, Newton đã mất một khoản tiền khổng lồ. Người ta kể lại ông từng cay đắng nói: tôi có thể tính được quỹ đạo của các vì sao, nhưng không thể nào đo được sự điên rồ của con người. Hả? Nghe xong thì chắc là nhiều bạn cũng đã hiểu, thông minh không miễn nhiễm với tâm lý đám đông. Chỉ cần không tỉnh táo, ai cũng có thể bị cuốn đi. Nếu như bạn là người thích các câu chuyện đậm màu drama ấy, thì vụ săn phù thủy Salem ở Mỹ vào cuối thế kỷ thứ 17 là một cái ví dụ rất là đắt. Chỉ từ vài cô bé có triệu chứng kỳ lạ, cộng chút tưởng tượng và hoang mang, rồi vài lời buộc tội. Cô này là phù thủy, bà kia là phù thủy. Cả làng Salem rơi vào hoảng loạn. Người ta tố cáo nhau, đám đông cuồng nộ kéo đến. Tòa án đã tin vào lời tố buộc mơ hồ. Hơn 200 người bị buộc tội, nhiều người bị xử tử. Tất cả bùng lên một cái nỗi sợ hãi lan truyền trong đám đông, chứ không phải là bằng chứng rõ ràng. Khi mà chúng ta nhìn lại thì chúng ta dễ phán, sao hồi xưa họ lại mê tín như vậy. Nhưng mà nếu thành thật ấy, thì bạn sẽ thấy, thực ra thì chúng ta bây giờ cũng có những cái cuộc săn phù thủy trên mạng xã hội. Có chăng nó khác chỉ là thay dàn treo cổ bằng những lời comment và lượt share. Nghe lịch sử vậy để thấy là tâm lý đám đông không chỉ là khiến người ta lỡ mua vài món đồ không cần thiết trên Shopee, mà trong bối cảnh khác ấy, nó có thể góp phần tạo ra chiến tranh, thảm sát, khủng hoảng kinh tế và vô số những bi kịch khác. Vậy thì chúng ta có thể làm gì ạ? Trước hết này, mỗi khi bạn chuẩn bị làm một điều gì đó chỉ vì người ta cũng làm ấy, thì các bạn hãy tự hỏi nhẹ mình một câu: nếu không ai làm chuyện này thì mình có thật sự muốn làm hay không? Nếu câu trả lời là chắc không đâu, thì 90% là đám đông đang lái bạn, chứ không phải bạn đang lái cuộc đời mình. Thứ hai này, hãy tìm một lý do thuộc về riêng bạn. Ví dụ như đi ăn một quán đông, ok,
Nhưng mà các bạn hãy tự hỏi, món gì ở đây hợp với khẩu vị của mình? Hay là mua đồ theo trend? Thì mình hãy nghĩ, mình có thực sự cần hay là mình bị sợ tụt lại với trend? Xem một bộ phim đang hot, hãy phân biệt nhé. Mình tò mò thật hay là mình chỉ xem vì là sợ ngày mai người ta nói mà mình không có biết về chuyện gì? Tiếp theo, thứ ba, chúng ta hãy tập thói quen tự tìm hiểu thay vì chỉ nghe người ta đồn. Đám đông không phải lúc nào cũng sai, nhưng mà chắc chắn không phải lúc nào họ cũng đúng. Tham khảo đám đông là được, nhưng mà quyết định cuối cùng nên là của bạn. Và cuối cùng này, chấp nhận một sự thật nó hơi nhói nhẹ một chút. Ai rồi cũng sẽ có lúc chạy theo đám đông, kể cả là cái người thông minh, kể cả là những nhân vật lịch sử lớn. Nhưng mà vấn đề không phải là tôi không bao giờ bị, mà là tôi có nhận ra mình đang bị cuốn theo hay không, và tôi có dám dừng lại để suy nghĩ không. Nếu như bạn nghe đến đây và thấy trời ơi đúng quá, mình y chang luôn, thì các bạn hãy bình tĩnh một chút nhá. Các bạn không hề cô đơn đâu, mà chúng ta cùng hội cùng thuyền mà. Quan trọng là từ hôm nay bạn có thêm một lớp áo giáp tâm lý, để lần sau khi mà bạn thấy cả thế giới lao theo một cái thứ gì đó thì bạn sẽ mỉm cười và tự hỏi, đây có phải là điều thực sự mình chọn hay là chiếc xe đám đông đang kéo mình đi? Nếu bạn thấy tập này thú vị, vừa vui vừa chạm đến cái tim đen của bạn, thì đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những tập tiếp theo, nơi chúng ta sẽ tiếp tục bóc mẽ thêm nhiều hiệu ứng tâm lý khác. Nghe xong chỉ muốn cười, nhưng mà nghĩ kỹ lại thì thấy, ủa trời, mình đó chứ ai. Còn bây giờ, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo trên kênh Giải mã tâm lý và hành vi. Xin chào và hẹn gặp lại.